Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đi theo Ngân Nguyệt vào trong động phủ, Mộ Phái Linh rất nhanh đã đến trước mặt Hàn Lập. Vừa nhìn thấy nàng, Hàn Lập đã cao giọng nói: "Mộ sư thúc, lâu rồi không gặp." Nghe một lời này, Mộ Phái Linh có chút hoảng sợ, nàng cúi đầu đáp: "Thăm kiến Hàn Tiền Bối." Ở phía đối diện, Hàn Lập lạnh lùng nói: "Ngươi tất nhiên là biết nguyên nhân ta gọi ngươi tới đây ngày hôm nay, chính vì ngôn ngữ bừa bãi của ngươi mà làm cho tu sĩ vừa mới tiến giai Nguyên Anh kỳ như ta bị gia tộc tu tiên của ngươi có ấn tượng rằng ta ngang ngược, kiêu ngạo, nhưng điều đó không có nghĩa là ta sẽ dễ dàng tha cho ngươi cũng sẽ bị ta trừng phạt." Mộ Phái Linh ngẩng đầu lên, khuôn mặt tái nhợt đáp: "Tiền bối thứ lỗi, chuyện này cũng là do tiểu nữ to gan lớn mật, nhưng nếu gả vào nhà đó, vạn bối thà tình nguyện làm thị thiếp cho tiền bối." Như đợi chỉ có câu nói này, Hàn lão ma lập tức ra kèo: "Bây giờ cho ngươi hai lựa chọn. Một là trên danh nghĩa là tỳ thiếp của ta, nhưng thực tế là thị nữ cho ta 20 năm, nghe ta sai khiến. Thời gian kết thúc thì việc này coi như xong, ta sẽ trả lại tự do lại cho ngươi. Nhưng mà trở thành thị nữ thì đừng mong tu luyện sẽ được trợ giúp gì của ta. Điều thứ hai, tựa như lời ngươi vừa nói, giả thành thật, trở thành thị thiếp của ta, sau này đi theo ta không được rời bỏ. Nhưng mà trước khi trở thành thiếp của ta thì ta sẽ phải hạ cấm thần thuật trên người ngươi, tránh ngươi có lòng phản bội." Mộ Phái Linh hoang mang tột độ, nàng trần trơ nói: "Tiền bối có thể cho ta 2 ngày thời gian suy nghĩ không?" Hàn Lập gật đầu đồng ý. Mộ Phái Linh vừa đi khỏi, Ngân Nguyệt đã liền hiện ra và thắc mắc. Lúc này, Hàn Lập mới lật bài ngửa. Hóa ra, hắn có được một ngọc giản ghi lại 2 bộ công pháp song tu ma đao cực kỳ bá đạo. Một loại là Dẫn Long Quyết, thích hợp với tu sĩ kết đan kỳ, giúp cho tu sĩ không ngừng hấp thu âm nguyên tinh của nữ nhân, từ đó làm cho tu vi tăng lên nhanh chóng. Mà bí thuật còn lại chính là Điêm Phượng Bồi Nguyên Công, là một loại song tu bí thuật dành cho tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Công pháp này lại trái ngược hoàn toàn dùng Dẫn Long Quyết để cho nữ tử đạt đến kết đan kim tu, sau đó chờ nữ nhân này tu luyện đến cao thâm rồi để cho nam nhân cướp lấy nguyên âm để mạnh mẽ đột phá tu vi. Và kế hoạch của Hàn Lập chính là dùng Mộ Phái Linh để tu luyện Điêm Phượng Bồi Nguyên Công. Nói đến đây, hắn nhìn Ngân Nguyệt, búng chán nàng một cái vì cái tội đã khiến hắn xen vào nhân quả của người khác. 2 ngày sau, Mộ Phái Linh quay lại và đưa ra quyết định cuối cùng. Đứng trước mặt Hàn Lập, thanh âm nàng vang lên nói: "Tiểu nữ có nghĩ qua, tại tu tiên giới có thể làm thiếp cho một tu sĩ Nguyên Anh kỳ, đối với một nữ tu sĩ cấp thấp mà nói, đúng là một loại cơ duyên, nhưng mà trở thành thiếp của tiền bối thì mong tiền bối có thể cho vạn bối một lời hứa." Phái Linh tình nguyện bị cấm chế, cả đời không rời xa khỏi tiền bối. Khi Hàn Lập hỏi điều kiện, cô nàng cúi đầu đáp: "Ta biết Hàn tiền bối không phải là người háo sắc, cho nên hy vọng tiền bối có thể đáp ứng ta trong vòng 30 năm, tạm thời không chiếm nguyên âm của ta. Ta đang tu luyện đến thời kỳ mấu chốt, mà công pháp này, thân thể xử nữ vô cùng trọng yếu, chỉ cần qua 30 năm mà kệ Phái Linh có kết đan hay không, đều chính thức cùng tiền bối song lữ tu luyện." Hàn Lập nghe xong, trong lòng cười thầm vì quá khớp với kế hoạch. Hắn không nghĩ ngợi gì mà đồng ý luôn. Thế là kèo được chốt, Hàn Lập giao cho Mộ Phái Linh một cái lệnh bài để ra vào động phủ, rồi lên tiếng cảnh cáo: "Ta nói trước, mà kệ ngươi trước kia là gì, đã có người trong lòng hoặc như ý lang quân thì phải dứt bỏ hết, nếu mà có chuyện qua lại thì đừng trách ta không khách khí." Giải quyết xong chuyện Mộ Phái Linh, Hàn Lập bắt đầu bế quan. Lần này, hắn lôi ra bộ Thanh Nguyên Kiếm Quyết mà trước đây tu vi không đủ để lĩnh ngộ tầng cuối. Với tu vi Nguyên Anh kỳ hiện tại, hắn dễ dàng mở khóa được bí mật. Đại canh kiếm trận, đây là cái gì? Tại sao lại có quan hệ cùng trận pháp? Hắn vô cùng kinh ngạc. Sau 3 ngày 3 đêm lĩnh ngộ, Hàn Lập lẩm bẩm nói: "Kiếm trận này quá khoa trương rồi, tu luyện đến đỉnh thì dù chỉ là 1/3 uy lực cũng có thể tung hoành thiên nam. Nhưng vấn đề là muốn luyện thành nó phải có đủ 72 phi kiếm, và quan trọng nhất là phải dùng canh tinh để luyện chế lại toàn bộ, tìm đâu ra nhiều canh tinh như vậy?" Do vào thế khó, hắn quyết định đi hỏi Trình Thiên Khôn và Lữ Lạc trưởng lão về canh tinh. Nghe vậy, Lữ Lạc trưởng lão vô cùng ngạc nhiên, ông lên tiếng cảm thán: "Canh tinh là một nguyên liệu vô cùng hiếm có, hai lão giả chúng ta cũng không có thứ này. Có điều, sắp tới sẽ có một hội giao dịch lớn nhất thiên nam dành cho các tu sĩ Nguyên Anh, Hàn đạo hữu nếu muốn tìm thì có thể đến đó thử vận may." Nghe vậy, Hàn Lập quyết định lên đường. Hắn cáo từ các trưởng lão, phong ấn động phủ và một mình tiến thẳng về hướng Nguyên Vũ Quốc. Liệu rằng chuyến đi này sẽ có gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.